saying this the powder is using the new logo already. You have to go back Yeah, and they use the old logo. changed. Yeah. Well, it's 5 o'clock, so I'm gonna get started. And if people just trickling in, that's fine. So first of all, thank you, Pat and Margaret, for taking time out today of your busy schedule to join our special Zoom. It is such an honor to have you both here. And your success story is so inspirational for many of us on this Zoom today. So I'm going to say it in Vietnamese. Cảm ơn ông Pat và bà Margaret đã dành thời gian của ông bà để tham gia chương trình đặc biệt ngày hôm nay với chúng tôi. Thật vinh hạnh cho đội nhóm. Câu chuyện thành công của ông bà rất truyền nhiều cảm hứng cho những tất cả mọi người ở đây hôm nay. So Margaret, I'll start with you first. Okay. Could you tell us how, when, and what made you join Nuskin? And at what point did you decide to quit your corporate job? So what happened to us is I was working for an airline called US Air, and actually US Air does not even exist anymore. So think about that. And I call it midlife crisis. I was 41 years old, and US Air merged with another airline. So there was the prospect of we're going to move to North Carolina, which was the other airlines, their headquarters. So I would have been next to Vin. Look at that. Okay. Translate that. So tôi lúc trước khi bắt đầu Nuskin thì tôi làm cho một hãng máy bay tên là US Air, và tới ngày hôm nay thì hãng máy bay đó đã không còn hoạt động nữa. Và trong thời gian đó thì công ty US Air chuẩn bị sẽ nhập lại thành với một công ty khác, và nếu như điều đó xảy ra thì tôi sẽ phải dọn nhà xuống North Carolina, Charlotte, chỗ where anh Vinh hiện tại đang sinh sống. Okay. But Pat has a good job here in Washington, D.C., and so my parents live here, so I did not want to move down. Ông Pat thì đang có một công việc rất tốt ở đây, ở vùng Washington, D.C., và gia đình bố mẹ tôi cũng ở đây, nên chúng tôi quyết định không đi. So we actually also happened at that time, one of our friends says, Marguerite, you got to come over and look at this house. I bought it in Avenel. Maybe you can become a real estate agent. So I was looking. So lúc đó là tôi đang tìm kiếm nhiều cơ hội khác nhau, và có một người bạn nói với tôi là bà Margaret, bà tới đây nhìn một căn nhà này đi, có thể bà sẽ làm buôn bán nhà cửa với tôi. So when we went to look at the house, and you know what happened to us women? I fell in love with her house. And I told Pat, can we buy one too? Và câu chuyện cũng hay xảy với nhiều người phụ nữ là khi mình đi thấy một cái gì đó mà mình thích và mình yêu mến cái đó, và tôi yêu luôn căn nhà của bà đó, và tôi nói với ông Pat là mình có thể mua căn nhà này không? Well, husbands, take note. When the wife wants something and you keep saying no, you won't have a good life. Đây là một lời khuyên cho những ông chồng là không nên nói no với người vợ của mình. Mình sẽ không có một tương lai tốt đẹp đâu. So we thought, what can we do? We want the house. So maybe we could do some side business other than US Air and lawyer. Rồi hai chúng tôi ngồi suy nghĩ với nhau. Chúng tôi rất thích căn nhà đó, và bây giờ mình phải làm gì để mua được căn nhà đó? Có thể mình sẽ làm một công việc gì khác ngoài làm cho hãng airline. Well, we look at that house. It's a very nice house. Okay, we were jumping from a 2,500 square foot house to a 5,000 square foot house. Căn nhà đó rất là đẹp và nó to gấp đôi với căn nhà hiện tại chúng tôi đang sống. And what big houses come with? Big price. Big price. Big mortgage. That's why we knew we needed some help, with the mortgage payments. Và với một căn nhà to lớn thì đương nhiên sẽ tốn thêm nhiều tiền để mình trả tiền nhà mỗi tháng. So at that time, I have to say we're very, very lucky. There was a man, he called us one day in August of 1988, and he says, Marguerite, do you want to make some extra money?
Và đúng vào thời điểm đó, vào năm 1988, có một người đàn ông gọi điện thoại cho tôi và kêu, Margaret, bà có muốn biết cách để kiếm thêm thu nhập không? And I said, how did he know we're buying a house? We need money. Lúc đó tôi suy nghĩ trong đầu, tại sao ông biết được là tôi đang cần tiền và tôi muốn mua một căn nhà. It turned out he's our children's karate instructor. Và người đó là người thầy dạy võ cho những đứa con của tôi. So we thought, what kind of man? Something called Nuskin. Wow. Skincare? A man doing skincare? Nah, not interested. Một người đàn ông gọi tôi và giới thiệu công việc về chăm sóc sắc đẹp. Thôi tôi không tin. But Asians, okay? So we are very polite. We cannot say no to your face. Nhưng mà chúng tôi là những người Á Đông và chúng tôi rất ngại từ chối những người khác. And then we ask, Nuskin, that sounds interesting, but we're very busy. We're very busy. Next time. Và chúng tôi trả lời là, Nuskin nghe rất là hay, nhưng mà bây giờ tạm thời chúng tôi rất bận, thôi để khi khác nha. The second time he called, we're still very busy. Và lần thứ hai ông ấy gọi, chúng tôi vẫn đang rất bận. The third time he called, very busy. Lần thứ ba vẫn đang rất bận. Watching television. Bận coi tivi. Yeah. So, true. Did any of you guys do that to your sponsor? So lucky for us, he did come to ask us the fourth time. Và may mắn cho chúng tôi, ông ấy đã hỏi chúng tôi lần thứ tư. If he did not come to us the fourth time, we would not be here today. Nếu như ông ấy không đến hỏi chúng tôi lần thứ tư thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ không có mặt ở đây. If we think about it, I call it my hair on my arm would stand up if he didn't come back. Yeah. Mỗi lần mà nghĩ tới đó là tôi nổi da gà, vì nếu như ông ấy không quay lại thì tôi sẽ không có ở đây. Well, we figure, this guy won't let us go until we buy something from him. So, okay, have him come over. We'll buy the cheapest thing he has to offer. Cho nên chúng tôi quyết định, sau 4 lần rồi chúng tôi không thể từ chối ông ấy nữa, và chúng tôi nói là sẽ mời ông đến và sẽ mua một cái sản phẩm nào mà rẻ tiền nhất của ông ấy có. Right, we did him a favor. We're good friends. Okay, we did him a favor, so out of here, go away. Chúng tôi chỉ nghĩ đơn giản là mình ủng hộ cái người này để cho người ta đừng làm phiền mình nữa. But when he showed up, we look at his head, you look different, Hong Tai. Because all of a sudden, his hair was very plush, much better looking. Và khi ông ấy xuất hiện ở nhà chúng tôi thì chúng tôi rất ngạc nhiên vì đầu tóc của ông ấy nhìn rất khác so với lúc xưa. So he said, wow, I'm using this Nuskin product called Nutriol. Và ông ấy nói là tôi đang dùng sản phẩm Nutriol của Nuskin. Yeah, it is still available now in the Nuskin. Yeah. Is that the one for the eyelash? No, for hair. For hair, Nutriol for hair. Okay. Yeah. Sản phẩm đó về hiện tại vẫn còn đang bán cho tóc. Yeah, and then he did a half facelift. You just put up the facelift, right? Yeah. Và ông ấy đã làm demo với hai sản phẩm này, làm demo nửa mặt. Was it on Margaret's face or on your face, Pat? Okay. On Margaret's face. Và ông ấy đã làm demo nửa mặt trên mặt bà Margaret với hai sản phẩm. She had more wrinkles than I did. What do you say? He said, I have more wrinkles because I'm more than him. Yeah. Ông Pat nói là tôi là người có nhiều nếp nhăn hơn, nhưng người ta làm trên mặt bà Margaret. But then afterwards, you look at after half an hour demo, her face looked different. Like this. Yeah. Và sau nửa tiếng thì gương mặt bà Margaret và một bên méo lên hoàn toàn. So I thought, wow, I was 41 and I started to have wrinkles. So I said, I need product to get rid of my wrinkles. And this looks like the one. So I told Pat, we need to join as members so I can buy a wholesale. Và trong đầu tôi chỉ nghĩ là năm nay tôi đã 41 tuổi và tôi có rất là nhiều nếp nhăn.
đây là sản phẩm mà tôi cần phải dùng để mà xóa bỏ những nếp nhăn này, và tôi nói với Pat là mình phải sign up là để mình được mua với giá sỉ. Well, he explained to us what Nuskin's all about, you know, how the company and how you make money and all that. Và ông ấy cũng giải thích cho chúng tôi về công ty và cách trả thưởng. We didn't understand that well, but then he told us how much we earned after 3 months in Nuskin. Ban đầu chúng tôi cũng không có hiểu lắm về cách trả thưởng hoặc là về công ty, nhưng ông ấy đã cho chúng tôi thấy ông ấy kiếm được bao nhiêu tiền từ công ty trong vòng 3 tháng. Well, you know, we're not supposed to say how much we made, okay? But we look at it, ooh, that sounds very attractive. That if we can make that kind of money, same amount, the house will be ours. Và khi chúng tôi nhìn thấy số tiền ông ấy kiếm được thì chúng tôi nghĩ là số tiền này có thể giúp chúng tôi trả căn nhà đó. So we decided, okay, let's give it a try, see what happens. Và chúng tôi quyết định thử và để coi ra sao. And you have to realize Dr. Wong is a PhD in physical chemistry. Và các bạn phải nên biết là ông bác sĩ Wong là có bằng tiến sĩ. He's not a businessman. Ông ấy không phải là người kinh doanh. He was a research scientist. Ông ấy chỉ là một người nghiên cứu, khoa học gia. So we figured, if he could do that, the two of us should be able to do it. Maybe not as fast. Và chúng tôi nghĩ nếu như ông ấy làm được thì chúng tôi cũng có thể làm được với cả hai người, có thể là không nhanh bằng ông ấy. So we said, okay, he did in 3 months. Why don't we do this? If we can 1 year from now, when our house is ready and we can make the same amount that he was making, I think we have no problem getting the house. Let's do it. Và chúng tôi quyết định nếu như ông ấy kiếm được số tiền đó trong vòng 3 tháng thì chúng tôi có thể làm trong vòng 1 năm. Và nếu như 1 năm mà chúng tôi kiếm được số tiền đó thì căn nhà đó sẽ là của chúng tôi. That's how we joined, with the goal of making some extra money to help to pay for the new house. Và đó là lý do cũng là tại sao chúng tôi bắt đầu với công việc Nuskin. Rất là đơn giản là chúng tôi chỉ muốn mua một căn nhà mới. So both of us have the same goal, right? Yes. We want to move to the new house. Và cả hai chúng tôi đều có cùng một mục đích là muốn có một căn nhà mới. Right, that was a very, very interesting answer to the first question. I'll move on to the next question. Okay. How long did it take you to reach all the major milestones? Team Elite, $1 Million Circle, etc. Long time. Well, it depends on what you mean by long time. Yeah. So we made Blue Diamond in 1994. 93. 93, okay. Okay, in 93. So you guys started 5 years. Took us 5 years. Okay. Câu hỏi là ông bà đã mất bao lâu để đạt được những cột mốc quan trọng, và trong vòng 5 năm thì hai ông bà đã đạt được chức vụ Blue Diamond. And then another 3 years to become Team Elite. Và 3 năm sau đó thì chúng tôi thành Team Elite. We became Team Elite in 1996. Vào năm 1996. And so I call it. Now we've been Team Elite since, so we are 20 what? 25, 26, 27 years, whatever. Whatever, yeah. I call it. It's like dancing cha-cha. Nó như là một điệu nhảy cha-cha. You do 2 steps forward, 3 steps back. Mình bước lên 2 bước và mình lùi lại 3 bước. Then you do another 2 steps forward. Then something happened. Oh, you do another 3 steps back. Và mình lại bước thêm 2 bước tới, và một chuyện gì đó xảy ra rồi mình lại ngược lại 3 bước. Yeah, well, you can have, up and down, so expect that. Okay? Yeah. And we don't remember when we get to COE 1. Yeah. And COE 2. But we get to COE 4 in 2004. Tôi không nhớ là chúng tôi đạt được Circle 1, Circle 2 và Circle 3
năm nào, nhưng mà circle 4 thì là năm 2004. Well, that's 18 years ago. Yeah. Yeah. 18 năm trước. Wow, that is impressive. So for I think Pat, we need to clarify a little bit of circle excellence 1, 2, 3 because yeah. So what is the circle of excellence excellence 1? I think you might as well explain it in Vietnamese because in theory, we have to call it COE. We can't. One. Yeah. Okay. Yeah. So câu lạc bộ 4 tức là câu lạc bộ 20 triệu. Tức là tổng doanh thu của hai người này là đã được vào là 2004 là đã tổng doanh thu tiền commission của hai người này là đã 20 triệu là từ năm 2004. Once you reach that milestone, they don't count anymore. Circle of Excellence 4 is that the only way they count, right? After that, they don't count anymore. So từ năm 2004 là không còn chức vụ gì cao hơn hoặc cái doanh số gì để đếm nữa. Tức là từ 2004 2000 đã làm được tổng doanh thu từ công ty là 20 triệu. Well, actually, when we came in, when we first started, it had COE 1, and then it jumped to COE 3, and then 4. There's no such thing as COE 2 at that time. oh, okay. It went with 1, 10, and 20. No, they don't. They didn't call. They call a $1 million earner or whatever. They, naming was all different. They changed. Yeah. Okay. So Pat, when Margurite, so you both, so is it that you both joined or Pat, you joined later? Oh, we signed the contract, the agreement on the same day. Yeah, because we're a married couple. When the wife or the husband sign, the other partner is in it too. Okay. So then Don't make the mistake of not signing because the check will be in her name if you don't sign, husband. You have to beg for the money if you don't watch out. Câu hỏi là tưởng là bà Margurite là người làm Nuskin trước, nhưng mà thật ra là hai ông bà đều sign up cùng một lúc, cho nên mình sẽ bỏ qua câu hỏi kế tiếp. So then the question is, you both have reached that $20 million circle very, very long ago. COE 4. So, yeah, COE 4. Okay. So the question is, why are you still in Nuskin? Why are you still actively doing Nuskin? I'm assuming it's not for the money anymore. So what is the reason that you're still in it? Let me ask the question in Vietnamese and then you guys can begin. Cả hai ông bà đã vào câu lạc bộ 20 triệu đô từ rất lâu. Vậy lý do tại sao ông bà vẫn hoạt động cho đến ngày hôm nay và tại sao ông bà vẫn đang làm tiếp tục công việc này? Please go ahead. Well, it is true. It is not about the money anymore. Okay. But this is fun. Yeah. I mean, okay, we are both way over retirement age. Yeah. Okay. Now, if you look at the most retirees, what do? I'll let you translate. Okay. Thật sự là ngay lúc này thì chúng tôi làm công việc này không phải vì tiền nữa, nhưng mà nó là đem lại một sự niềm vui cho cả hai chúng tôi. Tại vì hai chúng tôi thì đã quá tuổi về hưu rồi. Và hãy nhìn đi, những người về hưu thì họ làm những gì? Go ahead, Pat. Okay. Well, yeah. The thing is, we were in the restaurant yesterday. I was gonna say that. I was gonna say that. Yeah, we ran into a couple we knew from way back, and we looked at them. Is that you? They look so old. Vài hôm trước chúng tôi có gặp một người quen và chúng tôi không nhận ra người đó tại vì người đó nhìn rất già. Well, just ask yourself. For example, think of people that are in the 70s that you know. How did they behave? Các bạn hãy hỏi mình là những người mà mình biết vào tuổi 70 thì họ đang làm những gì? Bạn nhìn ra sao? What was that? No, go ahead. Okay. Well, the thing is, okay, we would still have fun meeting with people. We enjoy meeting and showing people what we do. That makes the difference. Chúng tôi rất thích được gặp gỡ những người khác và giúp đỡ những người khác và cho họ biết là chúng tôi đang làm gì và để giúp những người đó làm giống như chúng tôi. I mean,
a lot of people just work so hard when they retire, they don't last long after that. Có rất là nhiều người họ làm việc rất là cật lực, nhưng đến khi họ về hưu thì họ lại chết rất sớm. Họ không có sự sống lâu. Yeah, but now we're having fun. We couldn't travel because of COVID this last 3 years, but before that we were traveling all over the world. We love to travel. Since I work for US Air, travel is a bug. Yeah. Và hai chúng tôi rất là thích đi du lịch khắp nơi. Vì Covid cho nên chúng tôi không đi được, nhưng mà chúng tôi đó là những công việc mà chúng tôi rất thích, là đi du lịch khắp nơi trên thế giới. And because of Nuskin, we get to know people all around the world. Và vì kinh doanh Nuskin mà chúng tôi đã được quen biết được rất là nhiều người trên toàn thế giới. And we are not limited to the bunch of people that we know, the fellow retirees. Và chỉ không bị giới hạn vào những người mà chúng tôi quen biết trong phạm vi chúng tôi sống hoặc là đi làm trong vùng này. Can I share? Yesterday when we met the couple, so I was asking myself, how old are they? Are they a year older or are they 10 years older? They look like 15 years older than us. And they walk with a shuffle. And the husband was walking with a cane. Well, with the cane, no problem. It's like whole demeanor is like hunched. You know what I mean? Old people look. So I said, I'm glad I'm not that. I'm taking ballet lessons right now, okay? Hôm qua chúng tôi có đi ngoài đường và gặp một cái cặp đôi này, và tôi suy nghĩ trong đầu, không biết cái người này bao nhiêu tuổi, không biết họ nhìn giống như là họ lớn hơn tôi cả 15 tuổi. Và ông chồng thì xách một cái gậy và một bà vợ thì đi rất là lụm khụm. Tôi thật sự cảm thấy rất hạnh phúc. Tôi không nhìn giống như họ và tôi không phải là họ. Và hiện tại tôi đang học lớp nhảy múa ballet. Were you also doing a belly dancing, or you still doing that? No, not belly dancing. Never done that yet. Ballet. Ballet. Okay. Learning how to have strength on my legs, because they say old people need to have strength, need to have muscle. So I'm doing that. Tôi đang học cách để là cho cặp chân của tôi có thêm nhiều sức. Vì người già thường thì cặp chân của mình sẽ bị yếu đi. All right. So Margurite and I guess Pat, Nuskin back when you started was very different from what it is today. Could you please share with us what you did then and what you are doing now, or what your team is doing now? What are the differences and how do you support people who just joined? Bà Margurite và ông Pat, Nuskin ngày xưa rất khác so với bây giờ. Bà có thể chia sẻ cho chúng tôi biết bà đã làm gì lúc trước và hiện tại bà đang làm gì không? Có khác nhau lắm không? Và làm thế nào để bà hỗ trợ những người mới tham gia? Well, let us say this. When we started, the quickest way to communicate with our distributors was using either the telephone or the fax machine. Lúc chúng tôi mới bắt đầu, cách mà để liên lạc với những người khác là nhanh nhất là bằng điện thoại hoặc là dùng fax. You know what a fax machine is? Các bạn có biết máy fax là cái gì không? They still have fax. If you do, you're old. Well, even fax machines today are very different from fax machines back there. I know they're very slow, okay, at that time. And using the telephone was very expensive. Yes. Và dùng điện thoại là lúc thời điểm đó thì rất là mắc tiền. But that's the only way we could use to communicate with our group. Nhưng đó là chỉ là cách duy nhất để chúng tôi có thể liên lạc với những người làm với chúng tôi. We don't have, meetings like this, right? Zoom meetings that you can reach all over the world. Lúc đó không hề có những cái cuộc Zoom meeting như là hôm nay, có thể gặp tất cả mọi người trên thế giới. But in terms of doing the products and stuff, we do the same. We mainly show the people how good the products are using demos. Nhưng mà đối với sản phẩm thì nó vẫn giống như vậy thôi. Mình đi ra demo cho những người khách hàng của mình cái sản phẩm này nó tốt như thế nào. Yeah, we mainly teach them how to use
the products now, it's like Lumi Spa and the galvanic, the facial spa. All right, see what kind of results you can get. Và mình cho họ thấy cái sản phẩm của máy Lumi Spa và máy facial spa và những cái result, những cái kết quả mà họ đạt được khi họ sử dụng những sản phẩm này. So it's basically the same, except we have much more advanced tools to use. Yeah. You were using cell tracks, remember the story? Yeah. Thật ra thì nó cũng không có khác nhau gì mấy. Những sản phẩm thì nó vẫn như vậy, nhưng mà cái cách mình giới thiệu với người ta thì nó hơi khác một chút thôi. Well, to show how important the demo is, okay? Remember Dr. Wong had very good results with neutral hair? Để chứng minh mà cái sự quan trọng của cái demo thì các bạn có nhớ cái ông Dr. Wong lúc đầu giới thiệu cho chúng tôi lúc mà ông ta có kết quả với sản phẩm Nutrial của tóc. Well, he was such a celebrity that everyone wanted to take a picture with him. Ông ta rất là nổi tiếng đến nỗi ai cũng muốn chụp hình với ông ta. Why? Because, his hair got improved. Tại sao? Tại vì tóc ông ta rất là khác biệt so với trước khi ông ta dùng sản phẩm. So, shortly after we joined, said, okay, how can I help with promoting the business? Và sau khi tôi tham gia thì tôi suy nghĩ là làm cách nào để tôi có thể giúp quảng bá được công việc này. I wanted to help, develop the business too, but obviously I don't need Nutrial. Tôi cũng suy nghĩ rất nhiều, nhưng mà tóc tôi thì cũng không có bị thưa, cho nên là tôi không có thể dùng như Dr. Wong được. So at that time, Celltrex came out. Và thời điểm đó thì sản phẩm Celltrex ra đời. We still have that. Celltrex always right. You know the blue bottle? Well, Yeah. Just the first version that we have, okay, at that time. So I secretly put Celltrex on half of my face, one side of my face. Và tôi quyết định dùng một nửa sản phẩm sản phẩm Celltrex trên một nửa gương mặt của tôi thôi. After about a week to 10 days, I could see the difference. Và sau khoảng 1 tuần cho tới 10 ngày, tôi thấy được sự khác biệt trên gương mặt của tôi. So I told her, hey, can you see the difference? Và tôi hỏi Margurite là bà có thấy cái sự khác biệt trên mặt tôi không? So yeah, I could see that. Very good. You. Notice, you, not we. You continue using on half of your face. Và bà Margurite nói là thật sự rất là khác biệt, và ông tiếp tục xài sản phẩm vào nửa gương mặt ông thôi. So I have to do is when people come to the Nuskin meeting, look at Pat's face, look at the difference. Và mỗi khi mà có người nào tới nhà chúng tôi để mà họp ở Nuskin thì lúc nào bà đưa nửa gương mặt tôi ra cho mọi người coi. The product is good, right? Look at his face. You can see the difference. Sản phẩm rất là tốt. Các bạn thấy không? Thấy nhìn nửa gương mặt của ông ấy xài sản phẩm và một nửa gương mặt không xài. So how long have you used it now? 31 years. Và tôi đã xài sản phẩm đó được 31 năm. Look at his face. No, I used Celltrex on one side of my face for 4 years, and then from then on, I started to do the whole face because the difference was so obvious. Okay. Tôi chỉ dùng sản phẩm và nửa khuôn mặt trong vòng 4 năm các bạn. Và sau 4 năm thì cái sự khác biệt nó quá rõ rệt, cho nên từ đó tôi đã xài cả hai gương mặt luôn. Can you see now? Một gương mặt luôn. Can you see the difference? Can you see it on this side? The pores are a bit smaller. See, especially when I smile. See the difference? Yeah. Someone asked if you guys have before and after pictures of yourself as well as Dr. Wong. No. Dr. Wong's picture we cannot show. It will Okay. definitely will get in trouble. Okay. Yeah. Okay. Yeah. And our own picture, you don't forget, I was only 41. 75 and 41. 75 and 75, 41 is 41. Okay, it's different. Bạn Ly xin hỏi hình trước và sau của ông bác sĩ thì ông bà không thể cho coi được. He had black hair. Và hình của ông bà thì từ 41 tuổi với vậy năm nay 75 tuổi thì cũng rất là khác biệt nhiều, cho nên sẽ không có được. I used to all black hair, and now I have some white hair. So I was more beautiful when I was 41, okay?
You're still beautiful today. Okay, so the next question is, do you have a lot of people who joined and then left and then rejoined? And for those people, what should we do when they rejoined? How do we know when they are ready to come back? Ông bà có nhiều người đã tham gia rồi bỏ, rồi lại tham gia lại không? Đối với những người đó, chúng ta nên làm gì khi họ hợp tác lại? Và làm sao chúng ta biết khi nào là họ sẵn sàng để quay lại? I call it, if I was to open Nordstrom, you might have to find a company that's like a retail company in Vietnam. Okay. You have customers that fall in love, come every week, every month. And there are people who come once a year. Some people come once every 5 years. Các bạn sẽ suy nghĩ đi, nếu như mình mở một cái tiệm bán đồ nào đó, thì sẽ có những người khách hàng, người ta sẽ đến mỗi ngày hoặc là mỗi tuần, và có nhiều người đến hàng tháng, có nhiều khi 1 năm mới đến, và có nhiều người 5 năm mới đến một lần. So then as they become your customers, you have to, just like Nordstrom or Macy take care of you, what do? Send you email. We have stuff. We have Toys R Us. No, was that Toys R Us. What's it in Macy's now? Toys R Us. Yeah, Toys R Us now in Macy's. So Macy will send a message. They know they don't target us. We have no little kids. You have kids. They're gonna say, would you like to come for toys? No. So you know what? You'll go back to Macy's and you buy something, right? Most likely, especially when you bring a kid, you're gonna buy something. Well, you can expect people to drop out, okay? Because if the belief in this business is not that strong, but when they come back, they have to show you that they want to do the business, and you help them as much as you can. See, the thing is, you cannot make somebody do this business. They have to be the one to want to do the business, right? Because we are not employers. We cannot take out the whip and say, okay, work, you guys. Đối với công việc này thì mình không phải là người chủ, và mình không thể ép người ta làm việc được. Chỉ khi nào người ta cảm thấy người ta muốn quay lại và người ta có sự commitment là gì ta? Người ta thực sự muốn làm, thì lúc đó mình mới có thể giúp người ta tận sức của mình được. Còn khi người ta thực sự không có muốn thì là mình sẽ không làm được gì. Yeah. So, you know, if they come back, you're welcome. We always welcome them back. And if they want to do the business even better, right? So you just help them. The main thing is, nếu như người ta muốn quay lại thì và cần sự giúp đỡ của mình, thì mình lúc nào cũng luôn sẵn sàng giúp đỡ họ. Okay. Yeah. What else? How do you motivate people? How do you motivate people in your team? Well, there are different talks that they can come in. If they want to be motivated, they will be. If they don't want to be motivated, you call them, they're not going to answer anyway. Right? Yeah, like I said, you cannot force people into doing this business, right? Because you are not the boss. You said, I fire you. You cannot say that. You cannot be fired, right? Yeah. So you find the right people. You have to find. Điều quan trọng là chúng ta phải tìm đúng người. How do you find the right? Or how they work, how they behave. I think sometimes it's like dating. Before you got married, there are many boys come to you, but none of them click with you until when you met your husband. Công việc này khi chúng ta đi tìm người thì cũng giống như là chúng ta đang đi hẹn hò. Mình sẽ gặp rất là nhiều người, nhưng mà khi mình gặp đúng người thì mình sẽ cảm thấy mình muốn cưới người đó, mình lấy làm chồng hoặc lấy làm vợ, thì khi đó mình cảm thấy đó là người đúng. And I think it's easiest just to, since Nuskin there are women and men, if they use a product, become younger, they click with you so much faster. Và nếu như có những người mà người ta dùng sản phẩm của công ty và người ta trẻ hơn, thì mình sẽ cảm thấy connected với cái người đó hơn. Well, one thing is stay connected with your group. That's very important too.
Và một điều quan trọng nữa là lúc nào mình cũng nên kết nối và với đội nhóm của mình, lúc nào cũng theo sát. Let me tell you a story. Someone in this house talked to one of our Taiwanese distributors. Để tôi kể cho các bạn một câu chuyện là có một người trong căn nhà này nói chuyện với một người ở bên Taiwan. Over the telephone. Ở trên điện thoại. Back in the 1990s. Vào năm 1900 nào đó, 1990. For 4 hours. Và 4 tiếng đồng hồ. And at that time, there's no cell phone. You have to use the landline. You know how much that costs? Lúc đó không có điện thoại cell phone và phải dùng điện thoại bàn. Các bạn có biết lúc đó tốn bao nhiêu tiền không? And that person is not me, okay? I couldn't talk for 4 hours on the telephone. Và người nói cuộc điện thoại 4 tiếng đó đương nhiên không phải là tôi không thể nào nói với chuyện 4 tiếng đồng hồ được. When he received the bill, he goes, "What? You spent how much was it? You spent?" Someone spent $4,000 on the telephone one month. Và khi ông Pat nhận được cái bill thì ông hết hồn, tại vì lúc đó là tiền bill điện thoại là $4,000 các bạn. Năm 1990. I told him it was cheaper than airfare and hotel. Và tôi nói cho ông Pat là thật ra cái 4.000 đó nó vẫn rẻ hơn là tiền vé máy bay và tiền khách sạn. Yeah, but then that darling's a blue diamond. So Yeah, okay, she's a blue diamond now. Yeah. Và cái người tuyến dưới đó bây giờ là một người blue diamond của chúng tôi. So it pays, pays back. So it's okay. Và những cái gì mình trao ra thì mình sẽ nhận lại được. But by communicating with the people in your group, you show that you care about them. It's not just they are there to make money for you. Và mình liên lạc với những người trong đội nhóm của mình không phải vì lý do là họ đi kiếm tiền cho mình, nhưng mà thật sự là vì mình quan tâm tới cái người đó. I think that's very important psychologically, okay? Và về tâm lý thì khi mà người ta cảm nhận được là mình quan tâm thật sự cho người ta thì cái điều đó rất là quan trọng. So I hope we answered that question. Is that good? You like that? Yep. So do you guys have any particular product that your team is currently focusing on pushing, or it depends on the team and location? Ông bà có sản phẩm cụ thể nào mà nhóm của ông bà tập trung đẩy mạnh không? Hay nó tùy thuộc vào đội nhóm và đội nhóm đó ở đâu? I think a kind of, Taiwan is pitching TRME. Hong Kong, I don't know. I think also TRME. Not Vietnam, Malaysia, they're doing something else. Lumi.io, I think it's just coming out, right? And US were Lumi.io. So I think a lot of it is whatever you like. So let's say, pretend I don't like Lumi.io, then I may not introduce it that much. But if I do love it, and right now, so I'm experimenting on using my cell phone with it to see, do I see a difference? Sorry. Yeah, let you translate. Okay, so thật ra nó là tùy theo cái sản phẩm nó ra ở thị trường nào, và giống như hiện tại thì tôi đang thử xài cái máy Lumi.io mới và xài trên điện thoại để coi tôi thật sự có thích hay không. Nếu như tôi thích thì tôi sẽ quảng bá nó nhiều hơn. So where is your strongest team right now? So, geographically. Well, okay. We have 2 large groups in Hong Kong. Yeah. Chúng tôi có hai đội nhóm lớn ở Hồng Kông. I think they're all COE 4s. They're all COE 4s. Và tất cả đều là trong Circle of Excellence 4, câu lạc bộ triệu đô, câu lạc bộ 20 triệu đô. Well, we have a large group in Korea. Và có một đội lớn ở Hàn Quốc. Nam Hàn. You heard of Ronnie Park? Các bạn có biết Ronnie Park là ai không? Any one of you know who Ronnie Park is? No, okay, it's okay. Okay, he's in our group. Yeah, okay. and his upline are the Kishimotos, the Japanese line. So we have one big Japanese line. And then
We have a China line, Yeah. my And- cousin. And then we have a large group in the Philippines. Có một nhóm lớn ở Trung Quốc và một nhóm lớn ở Philippines. And a group in Thailand too. Và một nhóm ở Thái Lan. And we have a Taiwan too. yeah, in Taiwan. And an emerging large group in Europe. Yeah, Emerging is that? Emerging group that they've Wow. been with Nuskin for 20 years and They're now starting to grow. they're starting to grow. Finally. Và đội nhóm ở châu Âu thì đang phát triển. You see what I mean? We have people all over the world. We have friends all over the world. And that's a big difference between when you're on a conventional job. Translate. Once you retire, you're shut in almost. Đó là sự khác biệt rất lớn giữa kinh doanh Nuskin và kinh doanh truyền thống. Khi kinh doanh truyền thống thì khi chúng ta về hưu thì mình chỉ có gọn trong cái phạm vi của mình thôi. Nhưng là khi chúng ta kinh doanh Nuskin thì mình có bạn bè khắp nơi trên thế giới. So that's the difference, right? Now you see, we really have fun in this business. Và tới thời điểm hiện tại thì thực sự chúng tôi đang rất là hoạt động vì chúng tôi vui, nó đem lại niềm vui cho chúng tôi. And you know what? For you guys, you get the same results if you stick to it. Và cho các bạn ở đây, các bạn cũng sẽ đạt được giống như chúng tôi nếu như các bạn ở lại và tiếp tục làm. Just keep going. Keep going. Keep going. Never give up. Cứ làm và đừng bỏ cuộc. There are challenges, okay? I mean, it's not easy. Nó không dễ nhưng mà mình có thể làm được. There's another question. Someone asked, how do you guys support the teams to grow in those markets? We used to fly there. A lot. Ever since COVID, we're not flying. We're just doing Zoom then. Yeah, we're Zooming. Okay. And there's local groups that I like my group to work together. Okay. Câu hỏi là ông bà giúp những đội nhóm đó phát triển thế nào, thì ông bà nói là trước khi Covid thì ông bà bay qua những thị trường đó, nhưng từ Covid thì là cũng dùng Zoom. Yeah. So I don't have brand new lines in those countries, but it's downline. So that means they have a group already, and I try to hook them up that maybe two groups work together. So they have emotional support. Tôi không có đường dây mới ở những thị trường đó, nhưng mà những thị trường, những đường dây đã có sẵn thì tôi tìm cách để mà kết nối những cái đường dây đó lại với nhau để họ hợp tác và làm việc chung với nhau. So I guess a follow-up question: have you ever wanted to quit? That is a very good question. Có câu hỏi cho ông bà là có lúc nào mà ông bà cảm thấy muốn bỏ cuộc không? Yeah. In the beginning, usually I call it the wife or the husband start first, right? Either one. Lúc ban đầu thì I'm sorry, can you repeat what you said? So in the beginning, usually either the wife or the husband, one will start doing Nuskin first. Khi ban đầu một là người vợ hoặc là người chồng là người bắt đầu làm Nuskin trước. And then the other spouse start joining. Và người chồng hoặc người vợ kế tiếp sẽ làm theo. And then the two. Okay, hold on. Someone is going on. Okay. Okay. So what happened is when both of them are doing it, then they're going to say, you said that? That is no good. How could you say that in the meeting? Và khi hai người cùng hợp tác với nhau thì sẽ có gặp ra những mâu thuẫn, giống như là trong một buổi họp nào đó thì người vợ sau khi về nhà nói, tại sao anh lại nói những cái câu đó? So actually one of my sideline, John Sexsmith, he's a very, very well revered team lead of Nuskin. Và một trong những người downline của tôi là John Revere, là John Sexsmith. His name John is Sexsmith. John Sexsmith. Yes. Okay. He told me. Anh ấy nói với tôi là as long the wife and the husband do not quit on the same day. Miễn sao người chồng và người vợ không bỏ cuộc cùng ngày. Do you know what I'm talking about? So if we're together,
And I said, I want to quit. But he said, no, it's okay. Just, it's just somebody keep quit. going. Yes, keep going, right? And then so he recommends that we don't quit. So then on another day that he wants to quit, then I would say, no, we're actually doing okay. Let's try continue again. Let's not quit. So as long as the husband and the wife do not quit on the same day. Miễn sao hai người đó không cùng bỏ cuộc cùng một ngày thì mình vẫn ổn. Là khi một người nói là tôi muốn bỏ cuộc thì người kia sẽ như là người động viên để mình tiếp tục làm công việc này. Well, that's why it's very important, for example, for husband and wife to have the same goal. Và điều quan trọng là cho cả vợ và chồng, hai người đều có cùng một mục tiêu. So both to encourage each other to build the business. Và để hai người động viên nhau để mà xây dựng cái hệ thống. So I've seen too many examples. One spouse wants to do it, the other spouse just throwing ice water on. Tôi đã thấy rất nhiều cặp vợ chồng, một người thì muốn làm, một người kia thì chỉ có thau nước lạnh. That's the worst thing you can do, okay? Don't do that. Và đó là điều tệ hại nhất mà có thể xảy ra. Đừng bao giờ làm như vậy. Hope all the husbands are listening. Tôi hy vọng những người chồng đang lắng nghe. Well, because I mean, we wanted to get to the new house, okay? That's why both of us work together. So if you can, both husband and wife can agree on one common goal, they'll make it a lot easier for you. Nếu như cả hai vợ chồng đều cùng nhắm một mục tiêu và cho chúng tôi thì đó là một căn nhà mới, thì nó sẽ làm rất là dễ dàng cho các bạn, tại vì hai người đều nhắm tới cùng một mục tiêu. Yeah, we've seen, husband and wife working together, they grow together. Và tôi thấy rất nhiều người khi họ đang làm việc chung với nhau thì họ sẽ sống về tới già với nhau. And we've seen examples of the husband goes this way, the wife goes this way. It's not going to work. It's not going to work. Yeah. Và có rất nhiều cặp mà mỗi người đi một hướng thì nó sẽ không bao giờ thành. So a common goal is very important. Một mục tiêu chung của cả hai người. Let me see if they have any other questions. Còn ai có câu hỏi gì cho ông bà không ạ? Chị hỏi dùm là với những đội nhóm lớn như vậy đó thì ông bà có chiến lược gì để giúp cho những đội nhóm đó họ phát triển không ạ? Cảm ơn chị. Her question is for your big teams, do you have any strategies to support the growth? You asked the wrong question. Bạn đã hỏi câu hỏi sai rồi. We found out we are not business capable people. Tôi đã phát hiện ra là cả hai chúng tôi không phải là những người kinh doanh giỏi. But we are caring. Nhưng tôi rất là quan tâm tới những người khác. And the downline, actually, they know how to do the business better than we do. Và những người downline của chúng tôi, họ biết cách kinh doanh hay hơn chúng tôi nhiều. So, well, okay. I didn't say much about my background. I came to the States to become a chemical engineer. Để tôi kể một chút sơ lược về background của tôi. Tôi đến Mỹ để làm kỹ sư hóa chất, chemical engineering. Chemical engineering. Yeah. Okay. And I have 3 degrees in chemical engineering. Và tôi có 3 bằng đại học kỹ sư. Bachelor's, master's and PhD. Bằng cao học, bằng đại học 4 năm, tiến sĩ và thạc sĩ. And when I graduated, I couldn't find a job because it was a big recession at that time. Và lúc mà tôi ra trường thì tôi không kiếm được việc làm vì lúc đó là kinh tế bị suy thoái. And then I decided to do something else. Và tôi quyết định đi làm một công việc khác.
I went downtown and found a job with a law firm, patent law firm. Tôi xuống tôi Coco. kiếm được một công việc làm ở văn phòng luật. And then I went to law school at night. Và ban đêm thì tôi đi học luật. So I worked during the day from 9 to 5 in the office, and then 6 to 8 went to law school. 5 days a week. Mỗi ngày 5 tuần đều đặn, tôi làm từ 9 giờ đến 5 giờ ở văn phòng luật sư, và từ 6 giờ đến 8 giờ thì tôi đi học thêm. For 4 years. Rồi, trong vòng 4 năm như vậy. And finally, I finished law school in 1977 and get my law license. Và năm 77 thì tôi ra trường và có bằng luật sư. And I worked as a lawyer for 19 years. Và tôi làm luật sư 19 năm. And at the end, I could not beat Nuskin. At the end, I could not beat Nuskin. My income. Và làm 19 năm nhưng tôi cũng không thể thắng Nuskin. Thắng thu nhập của Nuskin. Because he made a bet with me. Vì ông Pat có cá độ với tôi. When our Nuskin income one month khi is mà bigger than his law tiền chúng tôi kiếm được từ Nuskin vào một tháng, then he has to carry my bags. What's the big deal? What Nuskin bigger than my lawyer income? Yeah, our Nuskin 1 month income bigger than your 1 year lawyer income. Nếu khi nào mà tiền tôi kiếm được từ Nuskin một tháng bằng tiền ông Pat kiếm được từ làm luật sư 1 năm, thì ông Pat sẽ phải xách giỏ cho tôi. Lawyers don't get paid well, you know. Thật ra luật sư không có được trả nhiều tiền đâu. Cheap. Yeah. So, if I remember back then, we don't have social media, right? Thời gian đó là không có những social media như Facebook hay là Instagram. So all the people that we have sponsored first level, I went with them to prospect, to do demos for people. Những người downline đời 1 của tôi đều đi theo họ để làm demo sản phẩm. And I tell them it's a business. Và tôi nói với họ đây là một cái kinh doanh. I'm doing it. Tôi làm. Would you like to join us? Bạn có muốn làm với tôi không? Yeah. And I call it is like rowing a boat. You know how you row a boat? Tôi ví nó như là mình đang chèo một chiếc thuyền. One arm is product. Một tay là sản phẩm. The other is business. Và tay kia là kinh doanh. So if you keep doing product, your boat will turn this way. Nếu như mình chỉ chuyên về sản phẩm, chuyên về bán sản phẩm, thì chiếc tàu của mình nó sẽ xoay một vòng. If you only do the business but not teaching them the product, you're doing this way and you keep turning this way. Và nếu như mình chỉ chuyên về xây dựng cái kinh doanh, thì chiếc thuyền mình cũng chỉ có xoay một hướng này thôi. So you have to do both. Cho nên mình phải làm cả hai đều. Then you go forward. Chỉ khi đó thì mình mới đi thẳng tới được. I did that for every line. Yeah, that's how you go forward. Yeah. You know, both products and the business. Yeah. Đó là Now I have not recruited new people, so I don't know with social media how that's a different game, you know. Vì đó là cách duy nhất để mình có thể tiến và đi thẳng tới. Thật ra vì hiện tại chúng tôi không còn có người mới nữa, cho nên tôi cũng không biết là làm cách nào để mà train người. Yeah. Have to learn from you young people. Tôi phải học hỏi từ các bạn trẻ. But like I said, this is a fun business. Giống như tôi đã nói, đây là một công việc đem lại rất là nhiều niềm vui và hạnh phúc. Yeah, much better than being a lawyer. Hơn rất nhiều khi tôi làm luật sư. Do you think you would have aged well as how you age now if you continue to be a lawyer? He'll be a white-haired little. I'll be totally white-haired. Little old man, hunchback. Hunchback. And walking with a shuffle. That's what we noticed yesterday. Oh my God. Yeah. You know, young people walk straight, nice.
when people get old, they walk with a shuffle, and The feet don't, they drag their feet, in other words. they don't walk. They don't walk properly. Yeah, they drag. Another question, do any of your children do Nuskin with you? Yeah. Not yet. They are executive. They're just doing their minimum. Có các con của chúng tôi có hoạt động, nhưng mà hoạt động rất ít. What is executive? I mean, I'm sorry, BR. Oh, BR. We still use the old terminology. You have 2 or 3 kids? 2. Okay. Ông bà có 2 đứa con, and both of them are BRs? Yeah. Okay. Ông bà có 2 đứa con và cả hai đều là quản trị viên. When did they join, or how did you get them to join? 18, they have to join, or I'll kill them. 18 tuổi thì tôi bắt con tôi join, nếu không thôi tôi sẽ giết nó. No, just kidding. But you know, they know it's a good business. But young people, they have to conquer their own world first, right? Các con của chúng tôi hiểu rõ là công việc kinh doanh này rất là tốt, nhưng mà nhiều khi đối với những người trẻ thì họ muốn đi chinh phục cái thế giới trước khi họ nghiêm túc làm một cái gì đó. Plus they know they can inherit the business. Yeah. Plus that's the problem. Probably I should tell them, if you don't do it, I will not. Tại vì các con có thể là họ nghĩ là họ sẽ được thừa hưởng cái kinh doanh của hai bố mẹ, nên họ không nghiêm túc làm lắm. Right. Yeah. I think we are at 5:57. Do we have any other questions? Any last questions? Any last questions? Did we cover everything here? Let me take a look. I think. So number 2, when you talk about major milestone, it's like when I was Blue Diamond trying to become a team elite, and I thought, you know how your kids is, are we ever going to get there? When are we going to get there? Am I going to get there? You know, that took 3 years. Okay. So you know, từ chức vụ Blue Diamond cho đến team elite, tôi có cái suy nghĩ giống như là đến khi nào mình mới đạt tới mức đó. Giống như những đứa bé khi mà mình đi đâu đó thì nó cứ hỏi mình là mình tới chưa, khi nào mình tới. Và trong đầu cứ suy nghĩ vậy, và nó đã tốn 3 năm trời. What did you do in those 3 years? Keep recruiting people and they drop out. You see, okay, in the old system, to become a Blue Diamond, you have to have 12 frontline BRs, right? Oh. 12. To be a team elite, you have to have 15. Và vào thời đó thì nếu như mà mình muốn được Blue Diamond là 12 người quản trị viên dưới mình, và muốn team elite là 15 người quản trị viên. Yeah, so that 12 to 15, you know, was tough. Was not easy, because you have to watch the 12 lines, make sure they are doing okay, and then you have to add this new three new lines. Và cái giai đoạn mà từ 12 cho đến 15 là khó khăn nhất, vì mình phải quản lý cái 12 đường dây kia, và cùng lúc là mình phải phát triển 3 đường dây mới. Okay, you have a question here said, what were some of the challenges that you encounter in this business, and how did you surpass them? Some of the biggest challenges you face. People quit. Yeah, people quit on you and feel very sad. They come in all full of energy, and then slowly they don't listen, and then just quit. Yeah. Có lẽ điều khó khăn nhất là khi người ta bỏ cuộc. Lúc người ta bắt đầu làm thì người ta rất phấn khởi, nhưng một thời gian thì họ lại bỏ cuộc. Điều đó làm tôi rất buồn. Especially those we look at them, they have very good potential. Nhất là đối với những người mà mình cảm thấy rất là có tiềm năng và mình đặt nhiều hy vọng. High quality guys, except they don't see it. So what can you do? Nothing you can do. Những người mà mình cảm thấy có rất là tiềm năng, nhưng mà họ lại không thấy điều đó, thì mình cũng không làm gì được. We always look at
this person, so such good quality. This Blue will diamond this will be person. my blue diamond. Except she didn't think so. So what can you do? Yeah. Mình nhìn một người mà mình cảm thấy người này sẽ là người blue diamond của mình, nhưng sự thật nó lại hoàn toàn khác. Yeah. True. But it will all pass. If you continue in Nuskin, you will get there. Và chỉ lại một câu nói đó là mình cứ tiếp tục làm và bạn sẽ đến đích. Just don't give up. Yeah. Đừng bỏ cuộc. Yeah. Set up goals. I think set up small goals that you reach every year. Yeah, we do a lot of goal setting. Yeah, so company has this tour, this trips and all that. So I think if you have follow that, whichever, you have to find out what the person wants. They may not want trips. I don't know. You have to sit down with them, that part, to figure out what they want. Yeah, mình phải ngồi xuống với người đó và mình kiếm ra mục tiêu của người ta là gì, người ta muốn cái gì. That sounds like Cantonese. Mục tiêu. Yeah. Goals. That's another question that says, what did you do when you first start to develop your network? Open your mouth and ask. Mình mở miệng ra và mình hỏi. Câu hỏi ở trong chat là khi ông bà mới bắt đầu công việc này thì ông bà làm những gì, và cái câu trả lời là mở miệng ra và hỏi và nói chuyện. What did you ask? Like, ask what? Hi. Gee. Just You look very nice. start a conversation. Start a conversation. Mình chỉ bắt đầu một câu chuyện, mình bắt đầu nói chuyện với một người nào đó. For example, what did you? The very interesting hair you have, hair color. What did you do to it? Yeah, it's almost the same. I think on Facebook, probably on Instagram, when you see it, there's also the same question you asked, right? Similar questions. Wow, that was really nice hair color. Where'd you get it? Who did it for you? How do you do Mình bắt đầu bằng những câu chuyện rất là đơn giản, giống như là mình khen ngợi một ai đó về mái tóc của người ta hoặc là về một cái điểm nào đó, và mình bắt đầu từ đó nói chuyện. Create conversation. Did you start with your family members, friends, or a stranger, and did you get any rejections from friends or family? Absolutely, lots of rejections. I think even for your sister, it took us a whole 2 years before she was willing to look at it. So don't worry about it if your family reject you, okay? Yeah. Well, câu hỏi là your story would do. Yeah, your worst rejection story. Worst rejection? No, you just don't feel bad about it. That's all. There's no worse. They're all bad. No. You just don't feel bad about it. Okay, let me translate. Okay. So câu hỏi là ông bà bắt đầu với gia đình, bạn bè hay là những người lạ, thì ông bà nói là đối với chị gái hoặc là em gái của ông Pat thì tốn tới 2 năm thì cái người đó mới chịu lắng nghe thôi. Và Ngân có hỏi thêm là cái bị từ những cái cuộc từ chối, bị từ chối á, cái nào là tệ hại nhất, và ông bà nói là đừng cảm thấy feel bad là sao, là đừng có cảm thấy tồi tệ chị ạ, tồi tệ về cái điều đó. Cái cuộc từ chối nào nó cũng tệ hết, nhưng mà tệ hại giống nhau. Nó tệ hại giống nhau thôi, nhưng mà mình vẫn cứ phải tiếp tục làm thôi. Okay, go ahead. So, okay. So does besides Pat's sister, anyone else in your family? Either My side? sister is not doing it. Still not doing it. Are they using the products? No. Oh, okay. Ngân hỏi thêm là Too expensive. chị của gái của ông Pat thì còn ai trong gia đình làm không? Và Margurite nói là chị gái của bà cũng không làm, và chị Ngân hỏi thêm là vậy có xài sản phẩm không, và bà ấy nói là cũng không, và tại vì quá mắc tiền. She joined, I don't even know how long ago, it was like 10, maybe 20 years ago. And then she went to listen to Nathan Ricks. Okay. Then she said she has to tape record him until the day she speaks as good as he does. Then she'll do Nuskin. Okay. And I said, never. It'll never happen if you don't practice. Chị của bà Margurite join
chắc 10 hay là 20 năm trước có đi sự kiện ở công ty và có lắng nghe ông Nathan Ricks phát biểu, và bà ấy có thâu lại cái đó, và bà ấy nói với bà Margurite là tôi sẽ về, và nếu như mà khi nào mà tôi nói được giỏi như ông Nathan Ricks thì lúc đó tôi mới bắt đầu làm Nuskin. Và Margurite nói là cái đó sẽ không bao giờ có, nếu như mà mình không luyện tập, mình không không trau dồi thì mình sẽ không bao giờ được như vậy. Yeah. Well, you may notice that, you know, most your rejection people are your family members. Và điều mình thường gặp là những cái lời từ chối thường là những người thân hoặc là người gia đình của mình hoặc là bạn bè. True. Everybody is nodding their head. Including you. Yes. Oh, including Vin, because I rejected him for 10 years. Yeah. But he also rejected, right? You guys. But anyway, so it happens. Huh? The circle. You went in the circle. Yes. But it's okay. Yeah, but you see, if you sit down and look at it, okay, here we have a company that's 30-some years, with the 30-some years successful history. We get very good products, you know, that's why you need to try the products, you know, make sure you appreciate the value of the products, and you look at this, okay, I can earn some money. How much depends on what you do, you know, you follow the marketing plan, you can get, you know, the income is, can be whatever you want. Okay, so here's an opportunity that doesn't cost you anything to get started. It's mainly you have to invest your effort and energy. Yeah. Sorry, I'll let you translate. Mình cứ suy nghĩ đây là một công ty đã có trên 30 năm, và những sản phẩm này cũng đã có rất là lâu đời rồi, và khi mình phải trải nghiệm cái sản phẩm và mình cảm thấy cái sản phẩm này nó rất là tốt thì mình làm thôi, và khi mình muốn nhận được bao nhiêu, cái tiền mình muốn đem về bao nhiêu thì là công sức mình bỏ ra bấy nhiêu. Yeah, so you know, if not too happy with your current job or whatever, you know, this is something to look at, right? Nếu như mình cảm thấy không hài lòng với công việc hiện tại của mình thì đây là một cơ hội để mình tìm hiểu thêm, nó không hề mất mát một cái gì hết. Well, you still like your job, but you need some extra income. So something you can do. Yeah, something you Và can nếu do. như mình cảm thấy hài lòng với công việc hiện tại của mình nhưng mà mình muốn kiếm thêm thu nhập thì đây cũng là một giải pháp. We didn't know that this business can be this big. Seriously. Yeah. If you told me in 1988 that this is going to become such a huge business we're going to be COE for, I would have said it's not me. It's not going to happen to me. Nếu như 20 mấy năm trước mà các bạn nói với tôi là công việc này sẽ đem đến cho tôi tiền triệu, 20 mấy triệu đô, thì tôi sẽ nói là không thể nào. Yeah. But if you tell me you can make $2,000, yeah, I thought I could try. Nhưng nếu như bạn nói với tôi là tôi sẽ kiếm được cỡ 2.000 đô thì tôi nghĩ tôi sẽ thử. Then from 2,000, then they said, why don't you make 5,000? Okay, let me see if I can try, because that, you know, it's like step by step. I call it like kindergarten, elementary school, junior high school, senior high school. You're not done. Okay, I think. Sorry. I think you want to. My daughter is. I know. So basically, if you nếu như mà mình bắt đầu từ 2.000 và nếu như mình nói với một người, ok, nếu bạn đã thử được 2.000 thì tại sao mình sẽ không thử thêm 5.000 hoặc là bao nhiêu ngàn đó, và mình cứ làm. Good to have a daughter. Okay, we only have 2 sons. I know. Yeah, I have 2 daughters. Lucky. You're lucky. Anyone else? Any other questions? I don't know. Còn ai có câu hỏi nào không ạ? It's all in Vietnamese, so we don't know. Yeah. Oh, did you start? Okay, this one. Yeah, I think all the questions in Vietnamese I asked already. Okay. Yeah, we got all the questions. Well,
Pat and Margaret, thank you so much for taking the time out today to be with us. I'm sure everyone has gotten something from today's talk, and we hope that we'll be able to invite you again if you, in sometime in the future, if you guys have time. Sure. Next time we charge money for this. No, next time Vin is coming here. To reciprocate, right? Yeah. Ngân chỉ nói là cảm ơn ông bà đã bỏ thời gian ra với đội nhóm hôm nay, và hy vọng là tương lai mình có thể mời ông bà về nói chuyện tiếp với mọi người. Okay. But like I said, this is a fun business, okay? Yeah. So you get to meet a lot of people. You know, Yes. I remember long time ago, they said, oh, you're in network marketing, you're going to lose all your friends, blah, blah, blah. I say, I know many, many more people than I ever would have if I didn't do network marketing, right? Yeah. Khi xưa lúc tôi bắt đầu thì làm kinh doanh hệ thống thì có nhiều người nói với tôi là tôi sẽ mất rất nhiều bạn. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì tôi có thể nói là tôi có thêm gấp mấy lần số lượng bạn mà nếu như tôi không làm kinh doanh này. you know, for example, without Nuskin, we won't be able to meet you, right? We meet you guys mainly because of Nuskin. Yeah. Và nếu như không có Nuskin thì tôi cũng sẽ không quen biết được các bạn ở đây. And I hope you consider us your friends. Và tôi hy vọng là các bạn cho tôi là một người bạn của các bạn. Okay. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you very much for being here tonight. Ngân ơi chụp kiểu ảnh. Ngân ơi chụp một kiểu ảnh được không? Mọi người bật dạ, mọi người bật camera lên xong sau đó Okay, em we're gonna turn on the camera and take one group picture. Okay. Okay. Sure. So we do the hat thing. Thank you very much. Oh, you're welcome. You're welcome. hai ba em chụp nha. 2 3. Ok. Dạ xong rồi ạ. Thank you very much. Thank you. Okay. Merry Thank you Christmas. for being here today. Okay. Merry Good luck, Christmas. everybody. Merry Christmas. Yeah. Thank you very much. Okay. Merry Christmas. Yeah. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Ooh, another baby. This is my Oh. baby. Thank you, Margaret and Patrick. Bye. Thank you.